này thì em bán cho một anh khách làm quán nét, phòng kín, phòng điều hòa, khách hút thuốc rất nhiều, mà khách sau 2 hôm dùng thì khách phản hồi là dùng nó không thấy khử mùi thuốc lá. Rõ ràng thì màng lọc than hoạt tính và HEPA thì đã thay rồi, đấy, ion 25.000 đã ghi chép rồi, kêu không hiểu tại sao mà nó lại không khử mùi thuốc lá. Thế hôm nay em lên trên quán em xem, em kiểm tra lại thì hóa ra là cái cục ion 7.000 nó đã bị chết mất rồi. Thế lại lấy máy về để bảo hành cho khách, kiểm tra lại và thay cái cục ion 7.000 cho khách. Em đang có một con sáp KI DX70 gọi là sáp đĩa bay ấy, thì con sáp này nó có hai cục ion, đó là một cục ion 25.000 nó nằm ở phía trước, nó thổi gió ra thổi ion 25.000. Đây để em test ion cho các bác xem này, đây để em test ion này, đấy, ion ra rất là khỏe, rất là nhiều nhá. Đây là một cái bộ ion thứ nhất, ion đầu tiên, bộ ion của nó nằm ở đây này, đây cái bộ ion plasma 25.000 có ở đây này. Còn một cái bộ ion thứ hai đó chính là đây, cái bộ ion plasma bộ này thì là bộ 7.000, nó nằm ở bên trong máy. Đây em lại đo cái hàm lượng ion đầu ra này, hoàn toàn không có ion luôn, nó không hiện cái dấu âm. Ở đầu tiên là máy không có ion, gió ra không có ion, chứng tỏ là cái bộ phát ion 7.000 này nó đã hỏng rồi. Đây bây giờ em tháo ra em đo lại đây, máy đo ion âm đây, đây không có dấu âm, là bộ phát ion plasma này đã hỏng nhé. Và bây giờ em sẽ thay cái bộ phát ion mới vào, mình đưa lại rồi, đấy mọi người nhìn thấy chưa, mắc luôn, ion plasma rất là khỏe. Thế là ok nhá, mình thay trong bộ phát ion plasma này vào này là máy lại chạy ngon lành rồi.